con gậy mập của mình đây nha mọi người. Đó. Chiếc đu thuyền nha mọi người, đu thuyền chứ không phải là du thuyền nha mọi người, đu thuyền miền Tây nha. Đó. Con gậy mập này 2 tuần trước cũng cằn thăng đất lạ với nó đó. Đi sách đi từ Trà Vinh về tới nhà mình 7 ngày trời. Đây một cái này nữa nha, cái này á, mà cho anh em nào mà sợ vợ á thì không có sao hết nha, tôi có cái này cho anh em luôn nha. Để vợ cái này lên cái đây, anh em nào mà sợ vợ thì cho chui xuống đây hết. Có phòng vệ sinh tắm trong này, rồi muốn làm việc gì thì nó dỡ này lên, dỡ lên thì cứ cho nó lọt xuống dưới là được rồi. Lúc trước thì xin chào mọi người nha. Còn 10 mấy ngày nữa là tới Tết rồi, cho nên mấy ngày nay thì mình cũng tu bổ nhà cửa để ăn Tết. Rồi 2 bữa nay thì mình lặt mấy cái mai để dịp Tết chơi. Lặt mà còn lặt ăn gian nữa kìa mọi người, còn lá quá trời luôn kìa. Chắc chiều nay hay mai cái mình dẫn cái lặt tiếp mấy cái lá còn lại. Chơi mai cũng khổ rồi mọi người, chơi chuyện khổ lắm á, nhưng mà thôi cũng có cái hứng thú, cái vui của nó. Muốn đẹp muốn sướng thì phải bỏ công sức ra, đúng không mọi người? Nhưng mà thì lặt thấy bà nội luôn mấy ngày nay. Cây này cũng lặt chằng thăng ở trên cao luôn. Cây này thì năm nay là bông rễ hồng lắm nha, có thể cây này ra trước Tết nè, rất là đẹp. Hồ bơi Tết rất trời lạnh cho nên cũng có ít người tắm, ít mấy đứa trẻ em tới tắm, tại vì Tết rồi lạnh quá, nước xuống nước lạnh quá trời lạnh luôn mọi người. Mời rồi để cho mọi người xem mấy cây mai của tôi. Đây cây này cũng lặt ok, nhưng mà cũng còn dư lá chút xíu. Nói vợ thọ trồng cho Tết, nhưng mà cũng giật mắt lắm. Tốt thì tốt quá trời tốt luôn á mọi người, nhưng mà có một cái thì mua cái giống ở trên mạng cho nên cũng giật mắt lắm. Cây thì quá tốt rồi, nhưng mà bông thì không biết là nhau. Còn nguyên vườn mai nhỏ dưới đó nữa, bữa cũng lặt chằng thăng với nó. Hôm nay có dịp rảnh cho nên mình quay cái clip cho anh em mọi người xem cái con gậy mập của mình tiến bộ tới đâu rồi. Con gậy mập đang nằm ngoài đó kìa, để mình đi ra ngoài đó cho mọi người xem con gậy mập của mình tới đâu rồi. Còn có 10 mấy ngày nữa là Tết rồi, cho nên thôi mình cũng chúc anh em sớm nha. Năm nay Tết ăn to lớn, dồi dào sức khỏe hết, giả sự như ý. Còn mấy anh em nào mà làm trên thành phố làm xa mà năm nay phải về quê ăn Tết đó, thì thuận lộ bình an. Để mình đi ra ngoài này cho mọi người xem cái con gậy mập trên nước của mình. Nó đang ở ngoài này.
Đây nó đây rồi, con ghệ mập của mình đây nha mọi người. Đó. Chiếc đu thuyền nha mọi người, đu thuyền chứ không phải là du thuyền nha mọi người, đu thuyền miền Tây nha. Đó. Con ghệ mập này 2 tuần trước cũng trằn trăng đất lạ với nó đó. Đi sách đi từ Trà Vinh về tới nhà mình 7 ngày trời mới vô tới đây, tại vì bị kẹt 2 cái cống mọi người. Rồi lúc đó thì bây giờ tới mùa Tết á, thì nó thường bị ở dưới đây là miền Tây sông nước đó, gần biển đó, thì thường bị nước mặn đó, cho nên cống nó đóng cửa lại. Khi nào mà cái độ mặn nó xuống thì cống mới mở ra mới vô được đó, mọi người thấy không? Đó, nước á, nước nó hơi xanh xanh đó, tại vì cái đó là nước mặn vô. Vậy mọc của tôi đây đó, thấy gì cũng cưng nó lắm á. Về cũng thẩm mỹ cho nó đâu ra đó đàng hoàng. Cái gì rồi mình mua là nó giống như vậy, nhưng mà bây giờ sau 1 tháng thì sửa chữa nó rồi thẩm mỹ nó thì chiếc ghe bây giờ là giống như vậy nha mọi người. Đó. Sao mọi người thấy sao, được không? Mục đích của chiếc ghe này là để tôi tưởng nhớ lại tuổi thơ và mang ơn người mẹ của tôi và cậu ba của tôi, cái công lao của họ mà tôi mới được có cái ngày hôm nay. Chứ có nhiều lúc đó mọi người không có hiểu đó. Tưởng tôi khùng điên sao mà thời buổi này mà lại chơi mấy cái game này, nhưng mà đó là đây là một cái kỷ niệm của tôi. Và cái điều thứ hai mà tôi muốn làm chiếc ghe này đó là tôi muốn đi tham quan, đi coi cảnh sông nước miền Tây của mình, cảm giác trên ghe như thế nào, và mình tự đi, mình tự lái, chứ không có cần phải mướn ai này nọ, thì mình mới thấy cái thú vị, cái vui của nó như thế nào. Và đó là cũng là một cái niềm ước ao của tôi. Ai tới đây thì cũng nói là tôi chơi cái môn gì sao mà kỳ quái quá, chơi cái môn gì mà họ nghĩ không ra luôn. Nhưng mà thật sự ra thì đây là một cái niềm ao ước của tôi. Ghe này là tự ở nhà gia đình làm không nha mọi người. Nhờ anh em chú bác của bên đứa cháu xuống gỗ, làm gỗ cái sàn, cái deck giùm mình, với lại cái cabin. Còn thẩm mỹ lại tu bổ vòng vòng cái ghe là tự mình làm nha mọi người, tự mình làm luôn đó, chứ không có kêu thợ kêu gì hết trơn á. Đây có cái này là mình mới làm hồi hôm kia, cái bản lề. Tại vì mình thấy cái bản lề này nè, làm cái này nè nó dễ lên xuống, lại dễ dắt xe lên xuống, chứ còn mà kêu mình khiêng cái cây đòn dài 5-6 mét nặng 60-70 kg, khiêng ghét chắc mình quăng nó xuống sông luôn chứ khiêng gì nữa mà khiêng. Cho nên mình chế cái này lên xuống cho nó dễ. Đây nha, có chữ luôn nha, tiếng Anh nói gì? Welcome to my crib. Rồi lên ghe để mình chỉ cho mọi người xem chiếc ghe như thế nào nha. Thì trước đây là cái mũi ghe mình cũng sơn làm lại đàng hoàng hết chân bông. Còn cái khu vực ngay đây thì mình sẽ xuống xe, đậu xe ở đây, còn cái khu vực trong này
thì là cái phòng ăn chơi, rồi cao kê, khức ao, rồi ngồi câu cá, là tán dóc, ngồi trò chuyện với anh em cũng được, đúng không? Đại khái cũng là cái phòng ngủ của mình ở vị trí này luôn. Cái bàn này thì hôm qua mình chạy xuống Trà Vinh cái dáng sau này về để làm cái bàn. Mình thích làm nó đơn giản mà nó cổ thụ á, thì mình thích nhiều hơn, chứ còn mà mua mà bằng kiến này nọ để vô thì nó quá dễ dàng đi. Cho nên thích làm đóng ghế luôn đó, mấy cái đà đó, cái đòn chứ, cái đòn đó về thòn luôn á, trần cắt ra làm cái ghế luôn. Cái là mình phần cắt đây nữa đó, nguyên cái đòn dài cũng đâu gần 5 mét đó, 5 mét mấy á. Còn cái đây là cái open deck nha, cái deck của mình ngay đây. Ở đây là chỗ ngồi nghỉ mát, chơi, ăn chơi, là buổi trưa nằm ngủ hay sao cũng được hết á. Đèn thì mình có 2 cái đèn năng lượng mặt trời và 2 cái đèn pha hai bên, rồi thêm 1-2 cái đèn để cảm biến cho người ta biết là ban đêm. Nhiều lúc mình đậu ban đêm á, đèn xanh với đèn đỏ để cho người ta nhìn thấy ghe của mình. Ở đây thì mình cũng có võng luôn nha mọi người, võng nó là cái giường luôn. Mình có cái bộ ghế xách đu nữa, nhưng mà giờ thì họ chưa đem ra đâu, đem ra mất công sợ ban đêm chúng đi ngang tưởng nhìn thấy, tưởng là cái đồ từ thiện, nó xuống nó lấy cái thấy mẹ nữa. Tại vì mình đậu ghe thì cũng coi cầu trên đó đó cũng sát cái đường đó, cho nên người ta chạy ngang trên cầu, người ta nhìn xuống người ta thấy hết rồi ban đêm. Nói tóm lại thì nhà mình thì đi vô nhà thì cũng cỡ cách 50-60 mét, cho nên nhiều lúc thì cũng không có nhìn thấy hết lúc ngoài này. Khi nào mình đi mình mới đem nó xuống thôi, chứ còn chưa có đi đâu chơi thì không có đem xuống đâu. Đây bên đây, đây là cái bàn kế bên cái ta lái của mình luôn. Để nhiều lúc mình ngồi đó mình lái, rồi mình để nước uống, rồi để cái laptop, rồi là computer, rồi mình còn coi phim, là nghe nhạc này nọ được. Đi xuống đây cái này, đây là cái phòng vệ sinh nha mọi người. Đây, phòng vệ sinh về này mình chế phòng vệ sinh để nhiều lúc có phụ nữ người ta lên, để có khách phụ nữ người ta lên rồi cũng phù hợp cho người ta một chút. Chứ mà ngồi mà chơi mà ra cái chỗ này mà chơi giống hồi xưa là không tốt rồi nha. Đây đó, có phòng vệ sinh tắm trong này, rồi muốn làm việc gì thì nó dỡ này lên đó, dỡ lên thì cứ cho nó lọt xuống dưới là được rồi. Lúc trước thì mấy ông anh nói bị làm gì mà làm dữ vậy, đúng không? Tao chỉ cần rao ngay chỗ khúc này thôi, khúc này nè, ngồi ở đây nè, rồi làm thôi cái là xong rồi. Nguyên dàn pin. Rồi đây là cái dạng máy này thì mình chơi máy 4 của chiếc máy cài. Nó nhìn cũng giống như chiếc máy ghe xe vậy đó, mà nó dễ dãi hơn. Chứ hôm bữa mình đi xem cái máy của ghe cho máy thủy á, nó càng quá, nó bự quá, mình không thích. Còn cái máy lúc trước là máy D24, máy Trung Quốc á, trời ơi nó kêu lớn lắm, mà công nhận thì nó bền thật, với lại nó ít cái hao dầu, nhưng mà nó to lớn quá, nhiều lúc nói chuyện cũng không có nghe được gì hết trơn á, cho nên mình bỏ cái máy này vô. Mình cũng chơi cái ba lăng cho nó dễ lái chút, chứ còn mà chơi cái kiểu mà có cái
cần mà kéo qua kéo lại thôi, cái đó mình không chơi đâu, không có phù hợp với mình. Còn đây là cái ghế tài công của mình nha. Đó, ghế này mình chế về là để mình ngồi lên, cái mà mình còn đu đưa qua lại được thoải mái. Đó, đây là nguyên chiếc kia, năm này nhìn ra lái thôi. Rồi đó, nhìn ra còn phía ở trên này là cái mui ở trên. Mui này thì cho mấy em đứng muốn phơi nắng bikini hay này nọ thì leo lên đây, hay là mình muốn câu cá chiều muốn ra đây ngồi câu cá cũng được lắm. Cái này thì bây giờ thì chui nó lên trển hơi khó một chút, nhưng tại vì nó có cái miếng này che, nhưng mà khi nào mình ra khơi mình lấy cái miếng này xuống, giật cái miếng này xuống thôi là trên đó chống lỏng luôn, trên này chống lỏng luôn. Ở cái thì chiếc ghe này mình về mình làm một mình nha, trừ ra những cái deck với lại cái cabin là nguyên chiếc ghe là mình thẩm mỹ một mình. Bạn này nhìn cũng lý tưởng lắm, thấy nó cổ thụ, nhìn thấy nó xứng với chiếc ghe này hơn là mua nguyên cái bộ ghế sofa về để lên thì nhìn nó cũng kỳ quá. Này nói tóm lại nó cũng dễ chùi, dễ rửa hơn. Lúc trước thì mình dự định tính làm lót thảm cỏ nhân tạo, nhưng mà nghĩ đi nghĩ lại thấy thảm cỏ nhân tạo thì nó dơ dái quá, nhiều lúc mình muốn dọn dẹp quét thì cũng không được nữa, dỡ lên phủ nhiều lúc thì cũng không có tiện gì mấy, cho nên mình mới lót bằng cái miếng mũ này. Miếng mũ trắng đen này thì nó dễ quét hơn, dễ chùi, sạch sẽ hơn. Nhiều lúc anh em ra đây rồi hát karaoke rồi nhậu nhẹt chơi này nọ mà lỡ có đổ này nọ thì cái miếng này nè nó dọn dẹp nó sạch sẽ mà nó gọn gàng hơn là cái thảm cỏ nhân tạo. Còn đây một cái này nữa nha, cái này á, mà cho anh em nào mà sợ vợ á thì không có sao hết nha, tôi có cái này cho anh em luôn nha. Để vợ cái này lên cái đây, anh em nào mà sợ vợ á, thì cho chui xuống đây hết, chui xuống hầm hết, xong xuôi là con vợ khỏi biết luôn. Cho chui xuống dưới, kéo cái này, kéo cái miếng đen rồi lại cái mà bà xã không có biết là đang trốn đâu. Mấy ngày nay cũng muốn xách cái kia đi ra ngoài bia sông lớn chơi, nhưng mà tạm thời thì nước mặn đang vô cho nên cống đóng cửa là hết rồi, đóng cửa đâu cả tuần lại á mới mở trở lại, cho nên tạm thời bây giờ là ghe chỉ có đậu đây thôi chứ không có đi ra ngoài được. Nói tóm lại thì mình vẫn đi ra ngoài sông Vũng Liêm ở nhà mình được, chứ còn ra sông lớn thì không được thôi. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì nước nó còn hơi lớn quá, cho nên đi chiếc ghe này qua mấy cây cầu cũng khó khăn lắm. Cho nên phải chờ khi nào mà nước gần xuống dữ lắm xuống cỡ chừng thêm 3 tấc nữa thì mình mới đi lọc. Tạm thời cái video này là để quay chút đỉnh cho anh em xem cái con ghệ mập của mình tới đâu rồi, để khi nào mà mình bắt đầu mình đi chơi qua bên Cần Thơ, Chợ Nổi, hay là đi lên Đồng Tháp, xuống Cà Mau, Sóc Trăng, Bạc Liêu, coi như là nói tóm lại thì
miền Tây sông, chỗ nào có sông nước thì mình đi để cho anh em xem cái miền Tây sông nước Việt Nam của mình nó đẹp như thế nào. Thôi có gì hẹn anh em mọi người cái clip sau khi nào mình đi chơi rồi bắt đầu hy vọng Tết này mình sẽ đi qua Bến Tre lại đi xuống Ba Đợi chơi trước thì tới lúc đó thì mình sẽ quay cho mọi người xem cái phong cảnh đất nước sông nước miền Tây của Việt Nam mình nó đẹp như thế nào. Ok thôi tạm thời tạm biệt mọi người nha. Có gì chúc mọi người Tết năm nay ăn to lớn, vui vẻ, vạn sự như ý. Còn mấy anh em nào mà làm trên thành phố mà về quê ăn Tết thì thuận lợi bình an nha. Bye bye.